Nhiều người đốt hàng triệu đồng vàng mã mỗi năm, nhưng cuộc sống vẫn đầy khổ đau. Trong khi có người chẳng hề đi chùa, nhưng lại sống an lạc tự tại, đâu mới thực sự là tu Phật. Trong suốt hơn 2.000 năm du nhập và phát triển tại Việt Nam, Phật giáo đã trở thành một phần không thể tách rời trong đời sống tâm linh của dân tộc. Tuy nhiên, qua thời gian, nhiều quan niệm và thực hành đã bị biến dạng, xa rời bản chất giáo pháp nguyên thủy mà Đức Phật đã truyền dạy cách đây hơn 2.500 năm. Hôm nay, với tâm nguyện giúp những người mới bước vào con đường tu học có cái nhìn đúng đắn, chúng ta sẽ cùng nhau soi sáng 7 hiểu lầm phổ biến nhất về đạo Phật tại Việt Nam. Những hiểu lầm này không chỉ khiến người tu lạc lối, mà còn tạo nên khoảng cách giữa Phật Pháp chân chính và đời sống thực tế. Hiểu lầm thứ nhất, tu Phật là đi chùa và lễ bái. Đây có lẽ là hiểu lầm phổ biến và sâu đậm nhất trong nhận thức của đông đảo Phật tử Việt Nam. Nhiều người cho rằng tu Phật chính là việc thường xuyên đến chùa, dâng hương, lễ lạy và tham gia các nghi lễ. Họ tin rằng chỉ cần chăm chỉ đi chùa là đã hoàn thành trách nhiệm của một Phật tử. Thực tế, Đức Phật đã dạy rất rõ trong Kinh Pháp Cú rằng dù trải qua 100 năm sống mà không tu tập thân tâm, không bằng một ngày sống có tỉnh giác và tu tập nội tâm. Tu Phật chân chính là tu tâm, là sự chuyển hóa nội tại từng giây từng phút trong cuộc sống hàng ngày. Đi chùa, lễ Phật chỉ là phương tiện, là môi trường thuận duyên giúp chúng ta tiếp cận giáo pháp, gặp gỡ thiện tri thức và nuôi dưỡng đạo tâm. Nhưng nếu chỉ dừng lại ở việc đi chùa mà không thực hành giáo pháp trong đời sống, không điều phục tham sân si, không tu tập giới định tuệ, thì đó chỉ là hình thức bên ngoài. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng chia sẻ, chùa chiền không phải là nơi duy nhất để tu tập, mà chính cuộc sống hàng ngày của bạn, từ việc rửa chén, quét nhà, đi làm, giao tiếp với người khác đều là đạo tràng tu tập. Một người có thể đi chùa mỗi ngày nhưng vẫn nóng giận, ganh ghét, tham lam, thì đó không phải tu Phật. Ngược lại, một người có thể không thường xuyên đến chùa nhưng luôn sống chánh niệm, từ bi, biết điều phục tham sân si trong từng hành động, lời nói và ý nghĩ, thì đó mới chính là tu Phật đích thực. Trong kinh điển Phật giáo, có câu chuyện về vị tỳ kheo xuất gia nhiều năm, mỗi ngày đều tụng kinh lễ Phật nhưng tâm vẫn đầy phiền não. Đức Phật đã dạy rằng miệng tụng kinh ngàn quyển mà tâm không chuyển hóa, không bằng một câu kinh được thực hành trong đời sống. Tu Phật là tu ở mọi nơi, mọi lúc, khi ăn, khi ngủ, khi làm việc, khi giao tiếp. Chùa chiền là nơi tốt để học hỏi và thực tập, nhưng đích đến của con đường tu học chính là biến toàn bộ cuộc sống thành một đạo tràng tu tập. Nếu bạn cũng đã từng có hiểu lầm này, hãy bình luận chữ tu để cùng nhau nhận diện sai lầm này trong cộng đồng Phật tử. Hiểu lầm thứ hai, phải ăn chay mới gọi là tu Phật. Nhiều người quan niệm rằng ăn chay là điều kiện bắt buộc và là dấu hiệu nhận biết một người tu Phật. Họ cho rằng nếu không ăn chay thì không thể gọi là Phật tử, không thể tu tập được giáo pháp. Thậm chí có người còn phán xét, chỉ trích những ai chưa ăn chay hoàn toàn là không thực sự tu hành. Tuy nhiên, cần hiểu rõ rằng trong giáo pháp nguyên thủy, Đức Phật chưa bao giờ quy định bắt buộc đệ tử phải ăn chay. Ngài chỉ dạy giới không sát sinh, nghĩa là không tự tay giết hại chúng sinh, không xúi người khác giết và không tán thán việc giết hại. Tại thời Đức Phật, các tỳ kheo đi khất thực, nhận thức ăn gì người ta cho, kể cả thức ăn có thịt, miễn là thịt đó không phải do mình yêu cầu giết, không thấy giết và không nghe giết vì mình. Đây gọi là tam tịnh nhục. Truyền thống ăn chay của Phật giáo Bắc Tông, đặc biệt phát triển mạnh tại Trung Quốc và Việt Nam, xuất phát từ tinh thần từ bi cao cả, muốn không gây tổn hại đến chúng sinh. Đây là một thực hành rất tốt,
thể hiện lòng bi mẫn sâu sắc và nên được tán thán. Tuy nhiên, ăn chay là phương tiện tu tập từ bi, chứ không phải mục đích cuối cùng của đạo Phật. Một người ăn chay nhưng vẫn tham lam, sân hận, kiêu mạn, phán xét người khác thì chưa thể nói là tu tốt. Ngược lại, một người chưa ăn chay hoàn toàn nhưng có tâm từ bi, biết san sẻ, giúp đỡ người khác, sống chân thật và có chánh kiến thì đó cũng là tu tập đúng đắn. Hòa thượng Thích Thanh Từ từng dạy, ăn chay là để nuôi dưỡng lòng từ bi. Nhưng nếu ăn chay mà tâm không từ bi, vẫn ganh ghét, phân biệt thì cũng chẳng ích gì. Quan trọng nhất là tâm từ bi, còn ăn chay hay không là tùy duyên và khả năng của mỗi người. Trong thời hiện đại, nhiều người vì điều kiện sức khỏe, công việc hoặc hoàn cảnh gia đình mà chưa thể ăn chay hoàn toàn. Điều này hoàn toàn có thể hiểu và không nên trở thành rào cản cho việc tu học. Thay vì cứng nhắc về hình thức, chúng ta nên tập trung vào việc chuyển hóa tâm tham sân si, tu tập giới định tuệ và sống có ích lợi cho mình và người khác. Ăn chay là một phương tiện tốt để tu tập từ bi, nhưng không phải là tiêu chí duy nhất để đánh giá một người có tu Phật hay không. Hiểu lầm thứ ba, Phật là đấng thần linh ban phước đáp ơn. Đây là hiểu lầm sâu sắc và phổ biến nhất, biến Phật giáo thành tín ngưỡng thờ cúng thần linh thay vì con đường giác ngộ tự giải thoát. Rất nhiều người đến chùa với tâm thái cầu xin, mong cầu Phật ban cho tài lộc, sức khỏe, may mắn, thăng quan tiến chức. Họ dâng nhiều hương hoa, cúng dường nhiều tiền của với niềm tin rằng Phật sẽ đáp lại tương xứng. Khi ước nguyện thành, họ càng tin tưởng vào sự linh thiêng. Khi ước nguyện không thành, họ cho rằng chưa cúng đủ hoặc Phật không linh. Nhưng đây là sự hiểu lầm hoàn toàn về bản chất đạo Phật. Đức Phật không phải là thần linh có quyền năng ban phước giáng họa. Ngài là bậc đại giác ngộ, là vị đạo sư chỉ dạy con đường thoát khỏi khổ đau và đạt đến giải thoát an lạc. Trong kinh Kalama, Đức Phật dạy rất rõ, các ngươi đừng tin vì nghe người ta nói, đừng tin vì truyền thống, đừng tin vì ta nói, mà hãy tự mình thực hành, trải nghiệm và kiểm chứng. Phật giáo là con đường thực hành, không phải tín ngưỡng mù quáng. Đức Phật đã chỉ ra quy luật nhân quả, gieo nhân nào gặt quả nấy. Muốn có kết quả tốt đẹp thì phải tạo nhân lành, sống đúng đắn, làm việc thiện. Không có một thần linh nào có thể ban cho chúng ta hạnh phúc nếu chúng ta không tự tạo nhân của hạnh phúc. Ngài dạy, ta chỉ là người chỉ đường, các con phải tự mình bước đi. Nghĩa là Đức Phật chỉ dạy cho chúng ta con đường, nhưng việc thực hành, chuyển hóa và giải thoát là do chính chúng ta. Cúng dường, lễ bái Phật có ý nghĩa quan trọng trong việc bày tỏ lòng biết ơn với bậc đạo sư, tạo phước điền và nuôi dưỡng đạo tâm. Nhưng nếu chỉ cúng dường mà không thực hành giáo pháp, không sống theo lời Phật dạy, thì cũng không thể đem lại giải thoát thực sự. Hạnh phúc, an lạc không phải do Phật ban, mà do chính chúng ta tạo nên qua cách sống, cách nghĩ và cách hành động của mình. Trong Kinh Pháp Cú có câu, tự mình làm điều ác, tự mình bị ô nhiễm, tự mình không làm ác, tự mình được thanh tịnh, tịnh và bất tịnh do mình, không ai thanh tịnh cho ai được. Đây chính là tinh thần tự lực, tự giác ngộ trong đạo Phật. Hiểu lầm thứ tư, tu Phật là phải xuất gia hoặc sống ẩn dật. Nhiều người nghĩ rằng muốn tu Phật đúng nghĩa thì phải xuất gia làm tỳ kheo ni, hoặc ít nhất cũng phải rời bỏ cuộc sống thế tục, sống ẩn dật tránh xa hồng trần. Họ cho rằng người tại gia với đầy đủ trách nhiệm gia đình, công việc và xã hội không thể tu tập được Phật Pháp một cách sâu sắc. Có người còn cảm thấy tội lỗi vì chưa thể xuất gia, nghĩ rằng mình không đủ duyên phước để tu hành. Đây là một hiểu lầm cần được làm sáng tỏ.
Đức Phật đã thành lập tăng đoàn gồm 4 chúng: tỳ kheo ni, cận sự nam và cận sự nữ. Điều này cho thấy đạo Phật không chỉ dành cho người xuất gia mà còn dành cho tất cả mọi người, kể cả người tại gia. Xuất gia là một con đường tu tập tuyệt vời, có nhiều thuận duyên để chuyên tâm thực hành giáo pháp, nhưng không phải là con đường duy nhất. Trong thời Đức Phật, có rất nhiều vị cận sự nam, cận sự nữ tại gia đã chứng đạo quả cao, thậm chí đạt đến A-la-hán như trưởng giả cấp Cô Độc, Visakha và nhiều vị khác. Họ vẫn sống cuộc sống thế tục, vẫn làm ăn kinh doanh, nuôi dưỡng gia đình, nhưng vẫn tu tập tinh tấn và đạt được giải thoát. Tu tại gia có những thử thách riêng, nhưng cũng có những thuận duyên riêng. Người tại gia tu học trong chính cuộc sống với đầy đủ thử thách, nuôi dạy con cái, làm việc kiếm sống, đối diện với người thân, bạn bè, đồng nghiệp. Đây chính là đạo tràng thực tế để thực hành nhẫn nhục, từ bi, hỷ xả và trí tuệ. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói, bạn không cần phải đến tu viện mới có thể tu tập. Chính gia đình và công việc của bạn là nơi tốt nhất để thực hành chánh niệm và từ bi. Quan trọng không phải ở chỗ xuất gia hay tại gia, mà ở chỗ có thực tâm tu tập hay không, có sống đúng giáo pháp hay không. Một người tại gia sống với giới luật, chánh niệm và từ bi vẫn có thể tiến bộ trên con đường giác ngộ. Ngược lại, một người xuất gia mà không thực sự tu tập, không giữ giới luật, không điều phục phiền não thì cũng khó đạt được giải thoát. Bạn nghĩ thế nào về sự hiểu lầm này? Nếu bạn cũng từng có suy nghĩ này, hãy bình luận chữ xuất gia để cùng nhau phá tan hiểu lầm tai hại này. Hiểu lầm thứ 5, đốt vàng mã và cúng dường nhiều sẽ được nhiều phước. Tại Việt Nam, việc đốt vàng mã trong các dịp lễ Phật, cúng dỗ đã trở thành phong tục phổ biến. Nhiều gia đình chi hàng chục triệu, thậm chí hàng trăm triệu đồng mỗi năm để mua vàng mã, xe hơi giấy, nhà cửa giấy, điện thoại giấy, để đốt cúng cho tổ tiên và cầu phước. Họ tin rằng đốt càng nhiều thì càng có phước, tổ tiên được hưởng và sẽ phù hộ gia đình. Tuy nhiên, cần hiểu rõ rằng việc đốt vàng mã không phải là giáo pháp Phật dạy. Đây là phong tục tín ngưỡng dân gian, chịu ảnh hưởng của đạo giáo và tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên, được du nhập và hòa trộn vào Phật giáo qua thời gian. Trong kinh điển Phật giáo, không hề có dạy về việc đốt vàng mã. Đức Phật dạy về nghiệp lực và luật nhân quả, mỗi người tạo nghiệp gì thì chịu quả báo đó, không ai có thể thay thế được. Người đã qua đời sẽ đi theo nghiệp lực của mình, đầu thai vào cảnh giới tương ứng. Việc cúng dường công đức cho người đã khuất chỉ có tác dụng nếu họ đang ở cảnh ngạ quỷ, còn nếu đã đầu thai nơi khác thì không thể nhận được. Thay vì tốn kém tiền bạc đốt vàng mã, Phật giáo khuyến khích chúng ta nên dùng số tiền đó để làm từ thiện, giúp đỡ người nghèo khổ, cúng dường tam bảo, in kinh sách, xây dựng chùa chiền, học đường. Những việc làm này tạo phước điền lớn lao, công đức có thể hồi hướng cho người đã khuất và chính mình. Trong kinh Vu Lan Bồn, Đức Phật dạy Ngài Mục Kiền Liên cứu mẹ thoát khỏi cảnh ngạ quỷ bằng cách cúng dường chư tăng trong ngày tự tứ, chứ không phải đốt vàng mã. Điều này cho thấy phước báo thật sự đến từ việc làm phước thiện, giúp đỡ chúng sinh, cúng dường tam bảo, chứ không đến từ việc đốt đồ giấy. Hơn nữa, đốt vàng mã còn gây ô nhiễm môi trường, lãng phí tài nguyên và tạo nên sự mê tín không cần thiết. Nhiều người chi tiền lớn đốt vàng mã nhưng lại keo kiệt, không giúp đỡ người nghèo khó, không dám bố thí làm từ thiện. Đây là sự đảo lộn trong hiểu biết về phước đức. Phật giáo dạy rằng công đức thật sự đến từ tâm thanh tịnh, từ việc làm lợi ích cho chúng sinh, chứ không phải từ việc đốt đồ vật để cúng dường. Hiểu lầm thứ 6, nhân quả là trả thù trừng phạt.
Nhiều người hiểu nhân quả theo kiểu ông trời có mắt, làm ác sẽ bị trừng phạt, làm thiện sẽ được thưởng công. Họ nhìn nhân quả như một hệ thống phần thưởng và trừng phạt do một đấng siêu nhiên nào đó điều khiển. Khi gặp khó khăn, bệnh tật, họ cho rằng đó là nghiệp chướng từ kiếp trước báo ứng, là sự trừng phạt vì tội lỗi đã gây ra. Một số người còn dùng nhân quả để giải thích mọi chuyện một cách máy móc. Người nghèo là vì kiếp trước không bố thí, người bệnh là vì kiếp trước sát sinh, người bị lừa dối là vì kiếp trước lừa người. Đây là sự hiểu sai lệch nghiêm trọng về giáo pháp nhân quả. Nhân quả trong Phật giáo là quy luật tự nhiên, không phải do một đấng nào đó điều khiển hay quyết định. Đức Phật đã phát hiện và chỉ ra quy luật này, giống như Newton phát hiện ra quy luật hấp dẫn. Nhân quả không phải là trừng phạt hay thưởng công, mà là mối liên hệ tất yếu giữa nguyên nhân và kết quả. Gieo nhân nào thì gặt quả nấy, không nhiều không ít, không sớm không muộn. Quan trọng hơn, nhân quả không chỉ đơn giản là một nhân một quả. Mỗi kết quả là do vô số nhân duyên hợp lại, bao gồm nghiệp cũ từ quá khứ, hành động hiện tại và các duyên bên ngoài. Một người nghèo có thể do nhiều nguyên nhân, thiếu học vấn, hoàn cảnh khó khăn, không cố gắng, hoặc cũng có thể do nghiệp lực quá khứ. Nhưng điều quan trọng là ở hiện tại, họ có thể thay đổi vận mệnh bằng cách tạo nhân mới, học hành, siêng năng, sống đúng đắn. Đức Phật không bao giờ dạy chúng ta cam chịu vận mệnh hay đổ lỗi mọi thứ cho nghiệp quả. Ngài dạy chúng ta hiểu nhân quả để biết cách tạo nhân tốt, tránh tạo nhân xấu, và chuyển hóa nghiệp xấu thành nghiệp tốt. Hiểu đúng nhân quả là hiểu rằng chúng ta là người chủ tạo ra vận mệnh của mình, không phải là nạn nhân của số phận. Nhân quả không phải để đổ lỗi mà để tỉnh thức, không phải để trừng phạt mà để học hỏi và thay đổi. Hiểu lầm thứ 7, tu Phật để cầu may mắn giàu sang phú quý. Nhiều người đến với Phật giáo với mục đích cầu tài, cầu lộc, cầu may mắn trong công việc kinh doanh, thi cử, thăng tiến. Họ xem Phật giáo như một phương tiện để đạt được thành công trong cuộc sống thế tục. Một số người còn tin rằng chỉ cần niệm Phật, tụng kinh nhiều thì sẽ phát tài, làm ăn hanh thông. Họ đến chùa không phải để học đạo mà chỉ để cầu phước, cầu lộc. Đây là sự hiểu lầm về mục đích của con đường tu Phật. Đức Phật thành đạo không phải để dạy con người cách trở nên giàu có hay quyền lực trong thế giới vật chất. Ngài thành đạo để chỉ ra con đường giải thoát khỏi khổ đau, đạt đến an lạc và giác ngộ. Mục đích của Phật giáo là giải thoát, là niết bàn, không phải là giàu sang phú quý. Tất nhiên, Phật giáo không phủ nhận cuộc sống vật chất. Đức Phật dạy người cư sĩ cách sống đời sống tại gia hạnh phúc, làm ăn chính đáng, tích lũy tài sản một cách hợp pháp và sử dụng tài sản một cách trí tuệ. Ngài dạy 4 phương pháp để đạt được hạnh phúc trong đời sống tại gia: siêng năng làm việc, biết tiết kiệm, kết giao bạn lành và sống cân bằng. Nhưng tài sản vật chất chỉ là phương tiện, không phải mục đích cuối cùng. Tu Phật sẽ giúp chúng ta có được trí tuệ sống, biết cách làm việc đúng đắn, quản lý tài sản hợp lý, tạo dựng phước đức thông qua bố thí và giúp đỡ người khác. Những điều này gián tiếp có thể giúp cuộc sống vật chất được cải thiện. Nhưng nếu chỉ cầu tài lộc mà không thực hành giáo pháp, không sống đúng đắn, không gieo trồng nhân lành thì cũng khó có thể đạt được. Hơn nữa, một khi đã có tài sản, nếu không có trí tuệ và giới đức thì tài sản ấy có thể trở thành nguồn gốc của khổ đau, lo sợ mất mát, ganh ghét tranh giành, tham lam không biết đủ. Tu Phật giúp chúng ta có được sự an lạc bên trong, không bị lay động trước thăng trầm của cuộc đời, biết sống hài lòng với những gì mình có và biết san sẻ với người khác.
Đó mới là hạnh phúc thực sự, không phải của cải vật chất. Qua việc làm rõ 7 hiểu lầm phổ biến này, chúng ta thấy được rằng Phật giáo là con đường thực hành rất thiết thực, rất khoa học và rất sâu sắc. Đức Phật không dạy chúng ta tin theo một giáo điều mù quáng hay thờ phụng một vị thần linh nào đó. Ngài dạy chúng ta con đường tự giác ngộ, tự giải thoát bằng cách tu tập giới định tuệ, chuyển hóa tham sân si và sống cuộc đời có ý nghĩa. Tu Phật không phải là đi chùa nhiều, ăn chay nghiêm ngặt, đốt vàng mã thật nhiều hay xuất gia ẩn dật. Tu Phật chính là sống chánh niệm trong từng giây phút, điều phục tâm thức, phát triển từ bi và trí tuệ, sống có ích lợi cho bản thân và chúng sinh. Khi hiểu đúng và thực hành đúng giáo pháp, chúng ta sẽ thấy cuộc sống thay đổi từ bên trong, ít phiền não hơn, nhiều an lạc hơn, biết yêu thương và tha thứ nhiều hơn, sống có mục đích và ý nghĩa hơn. Đó chính là quả báo tốt đẹp của việc tu học đúng đắn, không cần phải chờ đợi đến kiếp sau hay nhờ vả một đấng linh thiêng nào ban cho. Đối với những ai mới bước vào con đường tu học, hãy tìm hiểu giáo pháp từ những nguồn đáng tin cậy, từ các vị thầy có giới đức và trí tuệ, từ kinh điển Phật giáo chính thống. Đừng sa vào mê tín hoặc thực hành theo phong tục tập quán mà không hiểu rõ ý nghĩa. Hãy thực hành giáo pháp trong chính cuộc sống hàng ngày của mình, sống trung thực, từ bi, chánh niệm và có trí tuệ. Đó mới là con đường tu Phật đúng nghĩa mà Đức Phật đã chỉ dạy cách đây hơn 2.500 năm và vẫn còn nguyên giá trị cho đến ngày hôm nay. Nếu bài viết này đã giúp bạn nhận ra những hiểu lầm trong quá trình tu học và mở ra một cái nhìn mới mẻ về con đường Phật Pháp chân chính, hãy ấn đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những bài học quý giá tiếp theo. Hãy chia sẻ video này đến những người thân yêu của bạn để cùng nhau học hỏi và thực hành Phật Pháp đúng đắn. Đừng quên để lại bình luận chia sẻ suy nghĩ của bạn về những hiểu lầm này, hoặc nêu lên những thắc mắc còn chưa được giải đáp trong quá trình tu học. Chúng ta cùng nhau xây dựng một cộng đồng tu học chân chính, nơi mỗi người đều có thể tìm thấy con đường an lạc và giác ngộ.